Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu bạn đã từng yêu thích món giò heo chả cày nhưng không có nhiều thời gian cũng như nguyên liệu để chế biến, thì hôm nay nấu món giò heo bắp riềng hay còn gọi là chạo chân giò. Món này thơm ngon, thấm vị và không bao giờ ngán. Thêm một ý tưởng nấu giò heo rất ngon nên không thể bỏ qua, làm cho gia đình ăn cũng như các buổi tiệc cuối năm nha các bạn. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món ăn này thì mình chuẩn bị một cái chân giò heo khoảng 800g. Các bạn có thể dùng chân giò heo hoặc là mũi heo, tai heo để làm cũng rất ngon nha. Trước tiên mình sẽ đi thui cái phần da chân giò này nha các bạn. Bước này sẽ giúp món ăn của mình thơm hơn. Phần da giòn và dai hơn và có màu vàng đẹp mắt. Vì thế nhớ là đừng bao giờ bỏ qua bước này nha. Có rất là nhiều cách để thui da chân giò. Mình dùng rơm đốt lên hoặc là áp chảo trực tiếp. Còn mình thì dùng một bình ga và đầu khò như thế này để thui nè. Thui da đều như thế này ha. Mình thui đen một chút nha các bạn. Yên tâm là không bị cháy đâu nha. Lát mình ngâm nước và cạo ra thì da heo nó sẽ có màu vàng ươm rất là đẹp và còn thơm nữa. Sau khi thui xong á, thì mình rửa với nước và cạo những cái phần đen đi. Còn lại cái phần da nó vàng như thế này nè các bạn. Bây giờ thì mình lóc lấy phần thịt và cái da bên trên. Sau đó thì các bạn xẻ những chỗ nào thịt quá dày và mình đem đi nướng nha. Các bạn có thể luộc cái phần thịt này cũng được, nhưng mình chọn cách nướng để thịt được thơm và săn hơn nha các bạn. Mình cho vào nồi chiên không dầu để nướng cho nhanh ha. Để nhiệt độ 350 độ F là 180 độ C đó. Và nướng trong khoảng 15 phút. Nướng vừa chín để thịt mềm và thơm, không bị khô nữa nha các bạn. Trong lúc chờ thịt chín thì mình chuẩn bị gia vị trộn. Món ăn này đặc trưng nhất chính là riềng, nguyên liệu rất thơm và có vị cay hấp dẫn, mang nét đặc trưng của món ăn miền Bắc đó. Món này nhớ là phải dùng nhiều riềng mới ngon nha các bạn. Mình dùng một củ riềng lớn khoảng 5g, cạo vỏ, sau đó cắt nhỏ thành từng miếng mỏng và đem giã nhỏ ra. Các bạn có thể dùng máy xay nhỏ cũng được ha. Nhưng mình thấy giã nhỏ thì riềng ra nước, dậy mùi thơm hơn và tạo thành sớ khi trộn với thịt cũng sẽ đẹp hơn nữa. Sả cũng là một nguyên liệu quan trọng không thể thiếu. Mình dùng ở đây là 4 đến 6 tép sả. Sắc mỏng mình lấy phần non nha các bạn. Món ăn này chúng ta có thể trộn thêm với khế chua, xoài xanh hoặc cóc xanh cũng được. Những loại trái cây có độ giòn và vị chua sẽ rất là hợp. Hôm nay mình có khế chua, mình mới đem về từ Florida. Mình sẽ dùng khế xanh nha. Mình gọt đầu đuôi và gọt mấy cái gân hoặc khế bỏ đi ha. Phần còn lại mình cắt lát. Một ít rau thơm để ăn kèm. Món này mình thấy thường ăn kèm với lá sung hay là lá đinh lăng, nhưng ở đây rất là khó kiếm những loại lá đó nên mình dùng rau thơm. Có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Ở đây mình có lá húng lủi nè, húng cây và tía tô. Cắt nhỏ một ít để lát trộn với thịt cho thơm nha. Phần còn lại thì mình để ăn kèm nè. Ở đây mình có 50g mè trắng, đem đi rang cho thơm ha. Bây giờ cũng đã nướng xong rồi nè các bạn. Mình lấy ra thôi. Để kiểm tra thịt đã chín hoàn toàn hay chưa thì các bạn dùng que đo nhiệt độ, xăm vào phần thịt dày nhất. Nhiệt độ đạt 167 độ F là khoảng 75 độ C là thịt đã chín, an toàn để ăn rồi đó các bạn. Nếu không có đồ thử nhiệt thì các bạn dùng que nhọn xiên thử. Thịt mềm không ra nước hồng nữa là đã chín rồi đó. Mình đem đi xắt mỏng thịt ra thành từng miếng vừa ăn nè.
Và mình cho thịt vào thố để trộn. Thêm vào đây riềng. Đầu tiên mình sẽ bóp cho cái phần nước riềng này chảy ra thấm đều vào thịt. Sau đó thì mình trộn cái phần xác riềng vào luôn. Tiếp theo là đến sả cắt lát, trộn đều lên. Khế chua mình vắt sơ cho nó ra bớt nước, rồi mình trộn chung với thịt luôn. Bây giờ thì mình nêm nếm nha. Tùy theo khẩu vị mà các bạn nêm nếm cho vừa ăn nha. Nêm cũng rất đơn giản các bạn. Mình cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Mình dùng loại nước mắm ngon nha. Các bạn có thể cho thêm đường và bột ngọt tùy thích nha. Cuối cùng mình cho mè rang vào. Trộn lên một lần nữa. Cuối cùng là một ít rau thơm sắc lát. Trộn đều lên. Vậy là món chạo chân giò đã hoàn thành rồi đó các bạn. Mình trình bày ra đĩa và thêm vài lát ớt cho đẹp mắt nè. Món này nếu đúng vị thì các bạn chấm cùng tương bần thì ngon hết ý. Nhưng ở đây mình không có nên mình sẽ pha nước mắm chua ngọt để ăn kèm. Pha nước mắm với công thức 1 đường, 1 mắm và 2 nước và 1 nửa nước cốt chanh. Thêm ớt và tỏi băm vào. Cùng thưởng thức thôi nào các bạn. Món này để nhậu thì quá hợp luôn đấy nha. Phần thịt mềm thơm vừa chín tới, hòa quyện với mùi của riềng, của sả, mè, thật là một sự kết hợp hài hòa. Vị riềng cay nhẹ rất là kích thích vị giác và rất thơm nữa các bạn. Phần da thui cũng thơm đặc trưng lắm. Mùi vị làm có chút gợi nhớ đến món dạ cay, vừa lạ vừa quen, ăn rất là cuốn nha, không hề bị ngán chút nào. Cùng vào bếp làm ngay món ăn này theo cách của mình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.